Rồi, hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của mình. Như tôi đã bảo với anh em là tối hôm qua đấy, thì hôm nay chúng ta sẽ chiều thứ bảy chúng ta lại tiếp tục quẩy tiếp con Hogwarts Legacy. Hy vọng là sẽ end the game của con này trong hôm nay. Đấy là hy vọng thôi, còn chưa biết là thế nào anh em ạ. Con này nghe cũng lúc đầu tưởng sắp xong, hóa ra nó này không như là chúng ta tưởng anh em ạ. Mà công nhận là đến cái đoạn này thì càng lúc lại càng nhiều các cái quét càng hay. Đến tầm này rất nhiều quét hay. Đấy là một cái điểm cộng của game. Đó, chúng ta tiếp tục thôi để được xem này. Đâu rồi, whoop block rồi. Vậy thì làm nhiệm vụ chính này thôi. Nhiệm vụ này sao bay kinh thế nhỉ? Lên tít chỗ cao này. Ui, cao lắm, cao lắm. Chỗ nào đây? Nào, cho nó dẫn đi đấy. Lên đỉnh rồi, lên đỉnh ở chỗ này. Revelio. Bây giờ khá là nhiều tiền trong người nên cũng không sợ lắm. Vàng giờ vậy sắp thành đại gia rồi các bạn. Lại tiếp à? Cao thế nhỉ? À, chỗ này thiên văn à? Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? À, I did. I mean, thằng này I nó biết do. nói tiếng của bọn Speak it. ấy. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Serona's. Good to hear. Good to hear. If Serona trusts him, then I feel much better. Sidora, cái bà Sidora đấy nghe vẻ rất được mọi người ở đây. Lodgok is waiting. Cả Shall we go? Goblin Of lẫn con course. người tin I tưởng. just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Revelio. Tôi đang có cả cái ấy luôn đây. Ngon. Bây giờ sẽ chạy ra kia gặp thằng Lookgood để vào cái nhiệm vụ chính tuyến. Sâu thế. Ôi ôi, mẹ dài tít ở đây luôn. À đủ, quả tele thẳng vào nhà người dân luôn đấy. Cục xúc thế nhỉ. Rồi, 300 mét trên kia em. Hình như nghe bảo tuần sau là được nghỉ ấy rồi đấy. Được nghỉ 30 tháng 4, 1 tháng 5 rồi các bạn. Nghỉ mấy ngày liền. Giòn phết. Đây, thằng Lookwood đây. Rồi, tôi lên đây tôi múc cái quả trứng ở đây đã. Cho đỡ phí. Này. Cháu mang đến người A cho friend who bạn đây. speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped.
Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. Ui, thằng Ran Rock nó cũng khôn đấy, nó biết là thằng này nó không có sức để lấy lại một mình, nên là nó biết là thằng đã nhờ ai. Nó nghe vẻ như là nó để ý xem là nó có lừa nó không đấy. Khôn phết đấy. How else did he expect Goblin Kind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. Nghĩa là cái kho He chứa đấy là was, để is ấy đấy, determined to take để it chứa for goblin cái kind. kiến thức But về he- ma Here thuật comes mà my mọi friend người Amit. có. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. I well, yes. Cách phát âm của tôi hơi Perhaps my sai. pronunciation was a Ôi bit dồi off. ôi, I mẹ. imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. I can, Sir Lord Cock. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written Nói plans, chung là không since I cần thằng này cannot phải đọc join cái you đấy in the mà mine. nó What phải ấy written là được. plans? And Nó why dịch can't ra you là come được. with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is Thằng not này mà bị be nhìn thấy là nó seen, bị thịt đấy. either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Rồi. Vậy là chúng ta bây giờ sẽ phải vào cái hang động đấy để ấy. Đợi tôi tí. Rồi. Vào cái hang động đấy để lấy cái quyển sách. Nó không phải lấy các cái di chỉ trong đấy để kiểu tìm hiểu xem là cái thư mà thằng Ran Rock nó nói ấy. Cái thư mà thằng Ran Rock nó nói với bọn đời tớ là gì, để biết được cái kế hoạch của nó anh em ạ. Và ông lúc hút ông sẽ không đi cùng chúng ta, bởi vì nếu mà ông đi cùng chúng ta thì lỡ bị báo về phát là ông bị bay màu luôn. Mà cái thằng Ran Rock là một thằng rất là tinh quái, chỉ cần về ấy một phát thôi là nó sẵn sàng gọi là thịt luôn đấy. Thằng này nó không đùa được đâu. The door is looking at us. Lôi shirt đấy. Ngồi xem mà đi vậy. Quá mẹ rồi. Nó vừa nói cái gì đấy? Ủa? Nó vừa nói cái gì? Tìm một đường khác vào à? Ố, nó tự mở kìa.
good at sneaking about. You'll see. Ô, à nó có cái mắt đấy em ạ. À, hóa ra nó dùng cái mắt. Nó dùng cái mắt đấy em ạ. Prepare one for reality. Nó dùng cái mắt bảo sao nãy đi ra không mở. Hóa ra cái cửa của cái mắt. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Revelio. Thằng kia vào chưa? I still can't believe we're inside a real goblin mine. Ui, tăng áp suất trong nồi lên đây. Cái cửa nó mở ra. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Ôi thôi xong rồi. Mẹ, quên không bán đồ ấy cái bạn, chết mẹ rồi. Hảo bôi. Lúc trước về không bán. Ôi rồi. Mẹ, lúc trước về không bán mấy cái đồ này đi, bây giờ lại phải xóa hết sạch à? Mà nó còn không được tí tiền nào chứ, bị phí không nhỉ? Cái gì đây? Tiếng. Keep your wits about you, Meat. I'll get you through this mine. Ôi dồi, đông lắm. Lại đi thật nhẹ, bước thật êm nào. Con này trước đi. Appreciate the extra work we're doing. Rồi, nó biết là bạn nó bay màu rồi đấy. Bình tĩnh thôi. Quay mặt đi anh dai ơi. Quay mặt đi. Where have those plans gone? I had schematics in my hand a moment ago. Ui dồi, bay màu tiếp. Matter of time till Ragnarok sets. Thằng cuối. Này. We're being watched. Quá đẳng cấp I'll luôn. get us through here safely, our Meat. You have my word. Em vào tí mua đồ ăn trưa. Ok. We won't get through as long as we can be seen by that eye. Aki. Revelio. Nhưng mà mở cái này ra. I should use disillusionment. That eye won't see a thing. À, lại cái mắt này. Đây. Cái mắt này nó bị bất ngờ anh em ạ. Hòm trên này. Đây là lên trên đấy. Sao mà lên đây được nhỉ?
I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Nó nhảy đến đây kiểu gì để chỗ này là thì làm gì có cái cách gì đến đây đâu. Chắc là lúc sau trèo có lên. Let's take a look around, Arnold. See if we can find any plans. Ui, trên kìa. Bound to be plans around here somewhere. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Đột nhập vào mỏ yêu tinh phải đi từ cái này đây. Không có thể là chúng ta sẽ bay màu bất cứ lúc nào. Người ta gọi đây là vào sao huyệt địch đấy. Ba thằng rồi. Thằng đầu tiên trước đi. Someone there. One less human to worry about. May mà tôi nhanh tay ạ. Petrificus totalis. Fascinating to see gobbledygook originally in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. I will get to the bottom of what they've been building down here. Lô mai nghĩa đấy. Ủa, chỗ nào đấy? Vòng về chỗ cũ à? Đây như nào ấy? Sâu hun hút luôn. Đây, lại có cái bản đồ này. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. Họ đang xây một cái gì đó khá là lớn. There must be more notes around here. What could they be building? Nghe bọn này đang xây dựng một cái khu gì đấy. Ui. Ôi rồi ôi, mẹ đông thế. Wizard kind will submit to us once the war is over. Xử cái thằng này trước đi đã. There's a grapple, you are. Rồi. Thằng cao nhất xử trước. Mấy con tép diêu để chơi hệ tay thôi. Đấy, thế là xong. Reminds me of the time I nearly fell out of a cart at Gringotts. I was only young, mind. Not like I'd fall out now. Lucky if I fit in one now. Con kia nó không chịu đi được, ba con đứng cạnh nhau rồi. Cơ hội đâu? Cơ hội đây rồi. Chỗ kia còn hai con. What I wouldn't give for a cup of mushroom tea. Rồi. Một thằng nữa ra đi. Thằng
này cũng ra đi luôn. Còn lại thằng này ra đi nốt chứ còn gì nữa. This really is too much. Stay close. I've handled much worse. Đấy, Another này boiler. quá đỉnh luôn đấy. This place is more complex than I expected. Tàng hình mãi đỉnh. Yeah. Chui vào đây à? Chắc là có đồ ấy. Gì ấy? Đủ. Tưởng gì xịn lắm. Đồ xanh ạ. Tầm này ai chơi với đồ xanh nữa. Chắc lại đi vào trong kia. Đây. Lại có nó ấy đây. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Kéo còn cái bí mật gì nữa đằng sau của này không? Ô, đường cụt à? À đủ. Đường cụt luôn. Thật luôn. Sao nó không bảo trong là có đồ để? Cái đằng sau thì có đoạn mỏ kìa. À có cái ấy này. À nó có cái đường đây này. Mỏ rộng thế nhỉ? Thế mà nó dám kêu được. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Configure. Not an entanglement we need right now. Gì vậy? Trong này có mỗi mấy cái hoa rồi à? Chỗ này phải ghê gớm lắm. Clever. Càng lúc càng tiến sâu vào trong. Nghe về càng nhiều mùi. When the war is over, Ôi dồi ôi. goblins will rule over wizards at last. Ui mẹ nó đông vãi. Một cháu đây đã. Một cháu. Cháu này phải cho thế này thì nó mới chết này. Wizards will be defeated. Cháu này cũng phải bị 1, 2, 3. Rồi, còn 4 rồi à? Used for better things than this so-called patrol. Còn 4 thôi thì một cháu nữa đi luôn. Còn 3. Nhanh tay xử được cả đôi không nhỉ? Luôn. Rồi. Tốt.
luôn. Ui dồi How ôi, many of them are there? đỉnh, That should be the last of them I'll meet. đỉnh luôn. À, có mắt thì bất ngờ chưa? Cái mỏ kia vậy có mắt thăm dò anh em. Quanh đây không đồ gì à? Trong này có đồ. Con này đi đỡ là ra đâu. Ô, nó không chịu xoay hay gì à? Nổi hơi lên rồi đấy. Rồi. Tăng giảm áp suất gì đấy tôi cũng không biết. Mà chắc là nó mở cho chúng ta cái đường này. Lojasu ngày thứ bảy thì chúng ta thứ bảy và chủ nhật chúng ta sẽ live chiều. Hôm nào mà không live được thì tôi sẽ báo anh em. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Ui, Let's get out of here and tell bọn nó Lord định God gây what we chiến anh found. em ạ. Build toàn vũ khí quân sự rồi. Đô bị đại bảo. Đây. Vậy là chúng ta đã biết được là cái bọn Goblin nó build toàn vũ khí quân sự ở đoạn này. There must be a quicker way out of here than retracing our steps. Ở đây, lên đây hả? I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Revelio. Con Goblin đừng mò mẫm ra đây nhé. Tối nay liên minh em. Tối lại cho anh em ăn hành tiếp. Cho biết đẳng cấp bệ là như thế nào. Chắc anh em vẫn nhớ tuần trước ăn hành gặp mồm. Tuần trước bệ cân tim. Bombarda. Revelio. Bombarda. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Ô, chỗ này ra ngoài được luôn đấy. Mà từ từ nữa, từ từ. Chỗ này chỗ nào để chui được xuống này? Revelio. Cái gì? Ăn hành bao giờ? Bệ tuần trước bệ bắn cả thế giới sắp tới ăn hành. Hư quá. Tuần trước chơi AD bệ VIP thế mà ôi rồi. Cửa éo khá được, mở được. Tuần trước chơi AD hay như thế mà anh em dám bảo tôi là ăn hành. Hư quá, hư quá. Ăn máy. Làm gì có ăn máy. Đẳng cấp đấy. Rồi ra đây khỏi cái mỏ.
Rồi, vậy là đã biết rồi. Bọn nó xây vũ khí ở trong này. Can we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Viết cuốn sách về cuộc vượt ngục Without này. further ado, adieu. Đâu, đánh cái kia cũng nhiều cái gay cấn à. They're building enormous Không, anh em lại drills. bảo là We ít found their người. plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes, Lần trước, If you hôm trước share cũng có một Ranrock's trận views, đánh then cân why hiếm are you gì helping nữa. me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't Giờ làm notice gì me. còn có từ ăn hành nữa. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a việc tôi không moment's bao giờ quên. hesitation, she smiled and asked me to sit with her. Nghe vẻ đây là con người đối xử tử tế với She told ông me này. that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Miriam. Yes. Đừng bảo mẹ How did you- mẹ Professor con này Flick's đấy. wife. He À, told vợ me à? of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. À, Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. mắng tôi vì tin Berated me tưởng vào for phù thủy. trusting a witch Nói chung thằng Ranrock when I cũng rất là heard khổ. she'd been killed. Ôi, khi You tôi think nghe Ranrock tin bị murdered giết. her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was Nghe vẻ như là transforming cái ma thuật Ranrock, hắc ám ở trong transforming all of them. mấy cái thùng tri thức đấy I làm could cho no thằng kia longer bị biến remain đổi. a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. Ui, What sử dụng you've một kho discovered lưu here trữ today còn nhiều hơn worries cả me đấy á. deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, Ôi trời ơi mẹ. I fear we Đại shall be chiến rồi. destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Ông bảo là cứ ấy đi, ông sẽ tìm hiểu cho và nhớ check cái con cú ông sẽ gửi đến. Nghe vẻ như là rất nhiều mùi đấy, rất nhiều mùi nghe bạn. À đây chạy hết map mới GI chứ á. Ừ, mình chạy hết rồi. Chạy hết sạch rồi.
100% mà còn nhặt được rất nhiều dưa. Đang đang cày nốt mấy cái trong để cố gắng lấy cái ấy. Cố gắng 70 mấy roll này ra rồi đấy. Thế mà không ra vàng đi. Cay. Nói chuyện với chân dung giáo sư Niam ở phòng bản đồ. Chamber map đấy. Ui, mua bản nâng cấp chổi đây. À đủ, cho bay nhanh hơn à? Được đấy, được đấy, được đấy. Thành vậy à? Có tí mà. Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. 4.000 à? Múp luôn. You'll be thrilled with that broom. I promise you. Đây mấy cái cấp thấp bán hết đi anh em ạ. 21 rồi. Ồ, nhưng mà cái này khá là ngon này. Cái này ngon phết này. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details? You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Reyes is running a time trial at the South Coast. However, if you're flying high above them, you... I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I can find him out. I hope you are able to complete these trials. Do be careful, of course. No. I look forward to our next meeting. Lại đua lại với con kia. Đâu ấy? Chắc ở bản đồ thế giới. Ui xa thế. Ui. Ui ui. Ôi rồi ôi mẹ. Sao nó dài thế? Ui nó xa. Nó xa vãi cút này em ạ. Ui rồi ôi mẹ. Bay cả ngày à? Trên đường đi tôi phải vừa bay vừa ấy. Chỗ này có cái gì ấy? Đó bảo chỗ này có một cái ấy. Đây. What? Ơ? Hay bị dính cái con lợn kia kìa. Bị dính cái con quái kia vậy. Không cho tôi nhặt. Vậy con này thì nó phải hy sinh đúng không? Có tí đánh nhau ấy. Là tôi yếu nhất được cái này.
Đấy đúng rồi, tiền đánh nhau là nó không cho dùng. Ui, chổi upgrade nó khác bay nhanh thế. Ui, có con trồn đây này. À, từ. Mấy con này bắt được, khoan rồi. Wouldn't mind a plum job at Gringotts. Sitting around all day. Mind you, Leviosa! could get boring. 1 2 3 4 về đây. Settle yourself. Con này bay được cao không á? Tôi cũng chưa thử. Chắc là bay được đấy. Con bay cao khó kiểm soát lắm. Not quiet enough. I was right not to be worried about you. Ê, mấy con lợn này. Think you're Con trôn kia vậy trông cực hết. Ui, trôn lại bọc thép anh em ạ. Con này trông không giòn lắm nhỉ. Ra đập vào mông nó mất, cho nó mất 2000 máu cái đã. Hai lốt. Đó. Ra cho nó cái nữa. Ui, chúng nó đánh nhau rồi. Đấm nó đấy. Đúng rồi. Bây giờ cổ vũ rất là. Tôi sẽ đánh giúp bạn đây. Nếu tôi bảo tôi giúp bạn cơ mà. Rồi cái thằng chôn, cái thằng màu này chắc là tôi giúp thằng màu này. Đánh nó đi anh ơi. Đập bỏ vệ đi. Em bảo vệ đấm tôi. Rồi, đánh ra đằng sau đây ơi. Rồi nghe vẻ như là đấy, đúng rồi, đấm nó. Đây để em đánh không anh nào. Nó rất là láo để em đánh của anh. Đúng rồi, quật nó. Dùng cái thằng đỏ kia nghe vẻ nó sống quét hay sao. Đánh bảo vệ đi anh ơi. Ui, mày sao anh này đánh em. Rồi, đánh bảo vệ đi anh. Đúng rồi, phải như thế chứ. Đúng rồi. Đúng rồi. Hay quá.
get it. There you are. Cho em dùng chiêu này phát đây. Thằng này không bị chiêu móc lốp à? Kéo đúng quân đấy này. Rồi, anh ơi, anh đi vào đây để giúp em xử cái này. Đây, giúp em đi anh ơi. Xử nó. Này này. Cho chúng mày ăn lại chúng mày nữa. Ui, đập sắp 1000 máu. Giúp em anh ơi. Và đấm cho bé ăn cho nó luôn. Em cổ vũ đâu. Được đấy. I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Nó là bạn của chúng ta luôn anh em ạ. Đâu còn thằng nào nữa. Không biết thông mông của nó. Đấy, rồi ôi. Đấy, hết giá trị lợi dụng thì phải làm thế thôi. Anh em thấy chưa? Đỉnh luôn. Hết giá trị lợi dụng rồi thì thịt ngay. Bombarda. Revelio. Hơi cảm thấy có lỗi nhưng mà thôi. Với bọn yêu tinh thì thế cho nó nhanh anh em ạ. What am I doing here? This patrol is worthless. Ui, chỉ huy à? Chỉ huy thì cũng một hit thôi. Có chỉ rời thì cũng một hit. Thằng này chỉ huy anh ạ. Chỉ huy với chúng tôi này. Hai con trôn to vậy làm gì được tôi đâu. Đấm bệ vẹo cái mỏ của chúng nó ngay. Trong này còn cái gì ấy? But if you don't fill up so much, you can actually go further. It's true. Con trong này đông để Be slowed down, buddy. Light and you'll be swift. But who wants to be swift? nói nhiều đây. Revelio. Mỗi thằng một bên à? Cái này thì mỗi thằng một bên này. Cái này thì mỗi thằng một bên này. Revelio. Tôi đi đây rồi. Xử luôn đi. Đấy, cho nó nhanh. Someone there? We're close to a breakthrough. I can feel it. Wait a minute. Này này. Hết làm chậm đó.
Cách làm chậm là cái quét gì? I should investigate. Có cả một khu mỏ trong này các bạn. Handy resource Thôi đi ra indeed, kia your đã. field guide. Nãy thôi à? Nghe chỗ lại đông chứ nhỉ? Sao lại trộm nỏ? No witch or wizard will be spared. Quay mặt đi anh ơi. Quay mặt đi. Một, hai, bay màu gai. Ui, trên này có cái gì? Có hình đầu lâu rồi. You were a troll the other day. Cái quay mặt đây. Lừa nó đã. Bốn con kìa. Nó có một đứa. Đây. Rồi. Một, hai. This is almost too easy. Đỡ làm sao được. Ranrock has fallen to Velia. Đấm mồm ngay. Ở dưới này xuống được nữa rồi. Con tuất nhà tôi nó lại làm cái trò gì ấy. Ba đồ liền, ba cái dương liền em. Chắc là trên này người ta hình nhá. Nhỡ có bốc hơi thì còn có cái ấy. Sáng đấy. Đây là ra vị trí ấy đây. Như vẻ đã thoát được khỏi cái rồi. Chỗ con con à, lại còn quýt sáo à? Must have been quite stately in its time. Quýt sáo này. Quýt sáo này. Thằng này đi nốt. Đỡ làm sao được.
bay màu ngay. Láo à. Còn một thằng. Thằng này là thì biết làm sao được này. Có cả đàn bướm này. Đi theo đàn bướm này nó dẫn ra đồ ấy. Here's a pleasant surprise. Bombarda. Ôi chết mẹ. Mất dấu rồi. Ở trước mặt, trước mặt. Dẫn tôi đi đâu ấy? Ui, à đủ, dẫn ra một cái dương ấy mà. Cái gì vậy? 2000 mét nữa rồi. Bay cao không? Lô thế ga đấy. I don't want to work with goblins. Not now, not ever. Bay từ từ, bay thấp thôi. Để chúng ta còn xem mấy cái chỗ ấy. Any who oppose Ranrock. Chào cái rồi sủ đi học à? Ôi ôi. Bên này vậy nghe về toàn kiểu thị trấn này. In future, perhaps best. Nó đánh nhau với mấy con sói à? Ô, quanh đây không có cái ấy à? Ở đây đây. 1.200 mét nữa thôi. Sắp đến rồi. I don't know what they think I'll see. Đấy, chỗ em có cái ấy lưu. Cứ phải để lại mỗi cái lưu quanh mỗi đánh nhau khắp map à. Không hiểu kiểu gì vậy. Đua gì mà đua tít tận bên này ạ. Ảo thật đấy. You can't keep your eyes off a pretty lass, you can't. Quit a flick of a frock in your fool. 200 mét nữa. Bay mãi thì cũng phải đến chứ.
The course looks rather deserted. I hope everything's all right. Gryffindor, over here. Hello again, Không biết Imelda. con này nó This học được course is a rồi bit cách far from hạ the tôi castle, chưa? isn't it? Obviously. Evidently too far for most of our classmates. Pathetic. They should be begging me to keep these trials alive, not running scared. I'm surprised bạn our muốn new ra đây fifth year showed up. gọi là những người được chọn I mới được suppose I thi làm appreciate quét the này. effort. I know I can be impatient, but I get frustrated by those who don't take things as... And in my experience, that's everyone. Anyway, don't let it go to your head. Right then, Chơi We'll luôn. soon see how I Tôi fare, lại phải won't sợ we? bạn quá. I'm ready. get ready to lose, Gryffindor. Nó dám bảo tôi phải chuẩn bị thua đi. Còn nó láo nhỉ. Brilliant flying, if I do say. Now that's more like it. Rồi bay khoai phết đấy. Chưa phát từ cái uống rồi đấy. Made it. Brilliant. Đấy. Làm chắc đấy. That wasn't too difficult. Cái lúc đầu vậy đuổi bạn tôi xong giờ về đuổi gì đuổi tôi nữa. 16 nha, chỉ thôi, 13 nha. If I do say so myself. Bảy chặng nữa. Ôi, thôi xong rồi. Brilliant. Made it. Nhanh quá, nó làm chủ được tốc độ anh ạ. Thôi, thoải mái. Tuổi dám đùa với tôi à? Không biết lượng sức That mình. was quite something. Impressive work today, but don't get too comfortable. I'll be on your heels in no time. My family's not going to believe the news when I tell. It's been fun competing against your records, Imelda. It has been fun. Glad you're here. 5th year. Not bad. For a Gryffindor. Thế đã biết You sợ take care of chưa? yourself. Đã biết sợ chưa? Đủ. Bay ra cái đoạn này đi. Bay ra đoạn này để lấy điểm tele trên cao. I should let Mr. Weeks know that this was his best upgrade yet. Sao bờ biển này lắm goblin thế? Đủ. Lại trong nhà. Everything all right? Far from it. I wandered into a ruin and was attacked by spiders. If you've got some Wigan, well, Okay. Spiders do tend to appear. you've saved me, like, must stay. Oh, and thank you.
Please accept this token of my appreciation. Rồi. Cho chúng ta I thêm know một what đống that vậy. means. Merlin trial. À. 2 lốp. 283 luôn. Đấy, 2 hit là bay màu. Cóc với chả kiếc này. Rồi, thấy chưa? Đỉnh luôn. Knowing our meat, he's likely studied here. Đây. Đấy, vừa mới nãy tôi bảo đang định bảo là Goodness. thấy What cái a ấy đâu party đấy. to attend. Loud as a troll you are. Bạn cứ từ từ, tôi về tôi chả quét cái đã nhé. Tôi bye bạn đã. Ôi mẹ, dính nó không cho tới ấy cơ. Mà đánh theo khắp mặt trận hết. Ô, mày không cho trả nhiệm vụ à? Nó đừng mà bắt bay nhé. Ở đây rồi. Tưởng lại không cho trả nhiệm vụ nữa thì chết. Bay từng này thì chắc là gãy bệ cả chổi. How's my favourite test flyer? Thanks for stopping by. Hope to see you again. Hello again, Mr. Weeks. I set a new record at lucky, the South look, Course. Fantastic! Your broom... The best upgrade yet. It flew beautifully, incredibly nimble. Of course! Should have anticipated... At last, I think I... Thằng này nó có I shall sẽ có look một forward bản to update speaking cuối again. nữa. I'll be sure to send you an hour when I'm finished. Couldn't have done this without you. Good for Mr. Weeks. Tranh nhiệm vụ này. Ui ơi, 2 nhiệm vụ ngon này. Nasty à? Đâu có chỗ nào ấy. Cái này chắc là ra Hogwarts không chạy ra nhanh hơn đấy. Hiểu luôn. Như cái này ra đoạn nào gần hơn để hay vẫn phải chạy từ bản đồ thế giới ra. Thôi, có cái chổi xịn mà bay tí thì xong. Abandoned long ago, no doubt. Đến rồi. Gặp Nasty. Are you ready to put an end to Harlow? Chơi luôn. Rô đi bạn ơi. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus, Filbert, All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than... Very well. I'll speak with them. See what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Rồi, nhiệm vụ này lại phải đi Hopefully nói by the chuyện bọn time you kia. return, I will be able to move a bit more freely. Nhiều ông trong cái quán này để
Mrs. Tầng ba Rabe cơ. should be nearby. Oh, Isco, what have I... Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and... Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a chồng tôi là người curse phá breaker bỏ for lời them. nguyền cho Harlow họ. approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came Bắt home cóc one night chồng bà này and luôn found á. my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that but the help Harlow wants is help that I cannot give. And my dearest Isco is paying the price. No. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow... Mr. Bickle was trying to help her. I shall do all I can to get evidence again. Nào, Very bây giờ well. tìm bằng Here's chứng the để note I đưa received. thằng kia lên tòa luôn You đấy. must be... Hoặc là vậy xử nó luôn cũng được. Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Now to find Mr. Bickle's other two friends. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Ủa, cái này trong hay ở ngoài ấy? Ơ, ở ngoài à? Đây, cái dương này xử bằng cách này. À đù. Ô cái ấy đây. Cái con mắt này. Nó không cho tôi chuyển thành đêm à? Please tell me you didn't take it. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note when you know who. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I read... What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, Chúng tôi bí mật we've đính been, hôn trong well, 6 tháng qua. secretly engaged these past 6 months. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here... What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some Lại bắt đầu vậy giống kiểu trong NTR I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban. But be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, tôi sẽ giúp mấy thằng này tống cổ bọn phi pháp vào hầm ngục Azkaban. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Yên tâm, tôi sẽ giúp các bạn tống cổ cái thằng Harlow đấy vào vậy tù. Dễ mà Agabus Filbert must be around Chỉ thế là nhanh rồi. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow.
I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering... Tragic, what happened to Bickle. He wanted me to... But I feared Harlow's retaliation. And so I refused. Sợ thằng Harlow trả thù rồi. Không sao. If you had spoken out against him as Mr. Tôi Bickle sẽ giúp asked, bạn cho thằng đấy perhaps Harlow would be về locked away by now. Perhaps. Vào Azkaban. But... perhaps... You said that Harlow committed an act of violence against you. Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she... As a surprise for her birthday, one she never had the chance. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but... I suppose I have no choice. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Gì á? Rồi, hy vọng là tôi sẽ bắt được cái con lợn này. Láo quá kêu. Bắt bớ như dân làng này không được rồi. Cho nó vào tù thôi. Like Natty to be late. She said she was going to the Hogshead. Perhaps I'll find chạy her đâu there. rồi? Tướng lại tướng của thằng Harlow rất là đẹp trai sáng lạng. Tướng xứng đáng để vào tù anh em. Tướng của nó xứng đáng để vào tù. Find myself scurrying home. Natty must be around here somewhere. Con Natty chạy đâu ấy để? Natty's wand. Đũa phép của con She ấy can đây. cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show Nó me bị where bắt she rồi, was nó bị bắt taken. rồi sao? Thôi xong rồi. Con Natty bị bắt mẹ rồi. Nosy little students get what's coming to them. Natty must have been taken this way. I need to find her. Bị nhốt ở trong hầm mẹ rồi. Ôi rồi ôi. Em bị nhốt Prince led mẹ to hầm this luôn. room. There must be another way forward. Vào hầm rồi. The hidden door. Revelio. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Không biết là em bị rủ trò gì chưa các bạn. Ôi rồi. I'd better be sure I'm not seen. Đồ vàng luôn. Someone's coming for her. We ought to just kill her. Revelio. Students will be arrogant enough to come in here alone. Rồi. Phải đông đấy. Miss appointment with me. You do talk an awful lot about weather. Did you know that? Sometimes I wonder if you're actually content to be a wizard or if you're secretly harboring a desire to become a seer of the clouds.
Feldcroft was extraordinarily dull. Does no one put up a good fight Sử anymore? con tím tím này, trông con tím tím này nghe phải có mùi hơn. Oh, so tired. Someone messing about. Rồi, kia bay màu rồi. Rồi biết làm sao được. I hope Rookwood knows what he's doing. Mình dám ra đây không? This job and be done with it. Ra luôn. Waste of time this is. One wonders if one's life is indeed carved out by destiny. Made along the way. Con nhện này phải bay màu. Con nhện này phải bay màu. Không... Ôi, ôi nó không chết kìa. Đây, 2.000 máu rồi. Ôi, đúng rồi, hay quá. Cảm ơn anh nhé. Anh đã hợp tác với em rất tốt. Anh đã hợp tác với em rất tốt. Ồ, không ngờ con lợn này nó hơn 2.000 máu anh em ạ. Kinh thật đấy. Tôi tưởng nó hẹo luôn ạ. Ai ngờ nó hẹo. Book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Revelio. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Đúng à. Giờ phải tìm con Nasty đã. Không biết là đang bị nhốt ở đâu. Revelio. Phát thì không đỡ. Ô, Dương ơi. Ui, Dương xịn. Dương xịn. Hòm đấy chắc chắn có đồ vàng anh em ạ. Từ từ phải bán bớt cái mấy cái đồ linh tinh đi đã. Không đỡ nó đầy phát mất cái đấy thì chết. Đấy. Rồi thế. Chắc hầm này là cái hầm chui từ trên. Sau cái hầm có cái đồ gì? Mẹ, mỗi thế rồi à? Phèn thế.
Nghe vẻ trong này Natty đây. must be here somewhere. You found it. I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rabe. Hello, Mora. Lại mực quá. À, từ đây đây. Rồi. Quá dễ luôn. 10 điểm. Đũa phép luôn. Iscorabe. I need your help. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. Worried about you. I am all right. Rồi, đưa cho These nó locks cái are đũa cursed, phép này đi. and there's an anti-apparition jinx on the cells. I need you to find my wand. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Rồi. Tự phá đây. Đấy. Con Nasty bên này à? Phá hộ cái này thôi. Đấy, ăn hại cho lắm vào. Mẹ đi một mình. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. À, Very well. tự rời khỏi đây à? But be careful. Ok. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. Revelio. Phải trả giá cho nó cái kêu trả tiền. Nếu hiểu kiểu gì. Nghe vẻ không giòn đâu. Revelio. Đi lại ra ngoài là nghe cũng không giòn lắm đâu. Bọn nó cho đi thoát thế dễ thế à? Thoát dễ thế thật à? Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Rồi, tìm sĩ quan để cho thằng ấy vào hầm ngục Akaban đây. Đây, sĩ quan đây. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, về your với vợ mother anh will ấy not rồi. be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rồi. Rookwood and Harlow Quá have nhiều also tội này là extorted tội bay màu Agabus rồi đấy. Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Nhưng mà cơ quan chức năng có bao giờ xả... Đấy. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Thôi được, thôi. Không Natsai, chơi về... you may wish to speak Không, with your chúng mother ta không about nên this cãi nhau before I với do. quân triều đình ấy. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Thôi, không nên đôi co với quân triều đình, vậy không là vỡ alo đấy. Quân triều đình bao giờ nhỉ bá? Gặp Poppy à?
Động một quân triều đình bay bầu thì lại bảo là tại số. The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon after we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. I can do this. I can do this. They will want to help. Is this where we're Quét của meeting con the này là centaurs? quét Well, they don't giúp exactly mấy know con động we're vật coming, so khỏi bị ăn bắt it's cóc. less of a meeting bắt and trộm. more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, I hope you're right. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidget. Rồi, bây giờ đi gặp nhân mã. Ui, cái gì đấy? Ui, đến luôn rồi. Cắt đi rồi không có bắn cho đấy. What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah, I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Ôi cái gì đấy? Ôi từ từ anh ơi. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. Nghe vẻ đây là trưởng làng. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all three of your heads. Ui. Vậy nó bảo là vậy lần sau mà để nó nhìn thấy nữa là vậy cả thằng này cũng sẽ bị giết luôn. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. May của ông này em ạ, không bị bay mẹ màu rồi. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moon. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you meant. I'll let you know what I find. Quay lại xong rồi đấy. Rồi, bây giờ quay lại vừa ấy. Quay lại với phòng chamber thôi. Ôi trời ơi, nhầm. À mà thôi, đằng nào cũng phải lên thẩm định đồ ấy các bạn. Ôi, ôi trời ơi, đồ xịn đấy.
Nó đẻ trứng chưa? Giờ mới thấy cần thiết cái app cái này để chẳng nghe up lên một cái nữa dùng cho được nhiều phép để ui nó tự đánh vào người khác cũng làm nguyền rủa cái thằng đấy này. À đủ. Cũng ngon đấy nhưng mà đủ. Thôi lấy cái phép ấy trước đi, lấy cái phép này trước đi, lấy cái tạo thêm một cái bảng nữa. Bây giờ bị thiếu cái này anh em ạ. Đây, cái bảng này sẽ chỉ cho thú thôi. Ôi chứ đâu, chảy lông chứ, quên. Nó cho tôi lông kìa. Mấy cái lông liền. Không biết bọn nó đẻ sao chưa. Cái này như kiểu cái bản nhạc ánh trăng của chú Hề ấy để. Trăm pet cực mạnh. Con này bao giờ nó đẻ ấy? Vậy 20 mấy phút nữa liền á. Đợi đến Tết Congo à? Trứng rồi trong này à? Đây. Upgrade mấy cái đồ lên đã. Gì đây? Dissemination. À, tăng sát thương của cái tàng hình. Hai này. Ui cái này nhiều ấy. Thôi lấy cái này đã. Cái này chúng ta sẽ đổi lại. Ui cấp 28 á. Cao vậy.
ấy này. Hai 6 này. Lấy đi. Bây giờ tôi sẽ cài cho nó mấy cái ấy, mấy cái dệt mấy cái đồ vào đó. You are the talk of the school since you saved Mr. Rabe and I from the Ashwinders. We have come so far. We should discuss the next steps in our plan to stop Harlow. Tăng sát thương từ ma thuật cổ đại cũng ổn đấy. Đây. Nọc độc à. Phép gì ấy? Tô ta tút là cái phép mẹ gì? Ma thuật cổ đại. Khá là giòn đấy. Đi bán bớt mấy cái đồ linh tinh nữa. Không đầy tí nữa đi làm nhiệm vụ chết đấy. Ui dồi ôi, lại phá rồi, mẹ. Oh, hello again. Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. As always, I have a special prize for you. I truly enjoyed working with you. Thank you for believing in me. Mấy cái đồ không dùng thì bán hết đi. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Dùng chứ. À đồ gì ấy? Đồ gì ấy? Ê, xịn phết đấy. Hết chưa? Từ. Thay đổi lại ngoại hình cái bệnh trâu xông xấu thế. Thôi làm quả mặc giáp này. Đây, mặc quả này cho nó hắc ám. Cái này giống kiểu pháp sư Nhật ấy. Người đen xì luôn. Đấy, pháp sư hắc ám luôn đấy các bạn. Cho nó biết vậy đầu lâu đầu chéo là như thế nào. Bộ này nó còn có cái đầu lâu bay nữa.
Này, xuống nói chuyện với bà hiệu trưởng đời trước. Welcome back. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Nghe vẻ như là chúng nó bắt đầu ấy rồi. The next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Ui, nó định tấn công vào Hogwarts này. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. Ông này không quan tâm đến cái gì khác ngoài bản thân ông We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Ghê nhỉ. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Đau buồn và báo thù à? Quả quét nghe sao vậy cục xúc thế? I have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors and news travel. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. Phép thuật mạnh nhất chính là And it was all làm my vụ fault. súng à? Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was. Truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had it. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Thank you again for saving me.
Nghe vẻ là xong hết quét của con này rồi sao? Mọi người ngồi đấy ăn ngon nhỉ. Nhìn đồ được mấy con gà cả mấy cái đùi thì ngon không? Chỉ biết ước. Âm mưu Jollywood. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Đây là cái lọ thuốc mà để biến này ông hiệu trưởng này. Adu. Thành vẽ ông hiệu trưởng luôn đấy, cái bạn vãi cả. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Yêu kiểu gì bệ cái này vờ. Đi vào phòng tắm các thứ thì kinh lắm đấy. Nó không cho tôi tele mà. Nghe vẻ như là tele là sẽ mất. Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and I... Có biết gì đâu mà. I
did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir. If you Xong rồi, insist. mẹ lộn mẹ từng I bèo do. lên rồi. And Thôi. thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable... Chewing with your mouth open? Where are your manners? If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. What could the headmaster want? Thôi rồi, nói chuyện với thằng Wesley thì phát là ôi rồi ôi, nó phát hiện đấy. Xuống tiếp hả? You call that a shine on those boots? Do better! Headmaster? Yeah, what could he want? Stand proud, purebloods. The future is yours. Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. Ôi giời ơi, bà này đang bảo We là could cho still have ấy trials lại and a Quidditch somewhat này. shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him as a head? When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. I only speak up in classes where the teacher doesn't. I wonder almost daily why I accepted this appointment from the Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand. That ought to give Professor Fig some breathing room.
Professor Black is happy with Scrope's performance. Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the noble banners of Gryffindor. I shall be taking no questions at this time, or ever. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Chính chủ của mình. Thay đổi ý định rồi. And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course, Master does remember it. Xong rồi. Thì chết mẹ rồi anh em ơi, cái gì đấy? Dòng máu à? Hay là thuần khiết của dòng máu? Chắc là thuần khiết dòng máu anh em ạ. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Rồi, biết được cái mật khẩu rồi ấy. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Đi. Té đi lên. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Revelio. Vãi nhái à. Alohomora. Anh không? Revelio. Giòn đấy, biết được mật khẩu của phòng ông kia. Sao? Ui, sao cao thế? Ở phòng hiệu trưởng chạy lên chắc vậy cũng què chân. Trong này hả? Xa thế? Ui mẹ, thế này ông kia mà không tele vào đây thì chắc là ông bị chạy mẹ gãy chân mất. Mẹ biết thế tele ạ.
Phòng hôm nay tận trên cái tháp à? Nó hiểu kiểu gì? Đây. Vẫn chưa đến á. The gargoyle. That's where I need to speak the đây. password. Revelio. Ui. Mẹ. Phòng của ông này chỗ vãi nhái thật. Cái này không chi à? Toujours pure. Rồi, nó mở cho này. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Revelio. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Revelio. That must be the pedestal. Trông quyển sách sao trông khét lẹt thế này. À đủ. Có cái gì đen đen bay ra. Ui, hút vào song sách à? What? Where am I? Professor Fitzgerald, can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. What? You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Vai, in this place as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Ui. Giết người được. I should have run when I could. I'd be free by now. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Kia mà không đi. Loa Jiberu nữa. Đây là lạc vào trong chuyện cổ tích anh em ạ. I need to time this just right. I see. A staircase straight ahead. Cầu thang đâu á? Ui. Death.
a ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Ui. This is my chance. I'm coming, Neve. Too many. I must cross this road as fast as I can. Đông này đi rồi nào? That's where I need to go. But I need to find a way past them. Thôi, quay mặt đi anh ơi. Chúng ta biến vào trong quyển sách là giờ thành nhân vật trong câu chuyện cổ tích như vậy. Nothing this way but no danger. Must be another way to find you. Giờ sao? I need to turn back. There's no getting past them that way. That doorway looks like the only safe way forward. Closed tight. No way but forward, I suppose. Còn vào trong. Đúng này xong quá. Now's my chance. Yeah. That's the way forward. Áo choàng bí à? Anu. Can this be? I think I'm invisible. Ui, có cái áo choàng ấy đây kìa. Áo choàng mà ở phim Harry Potter này. Cái áo choàng mặc vào phát là tàng hình 100% đấy. They can't see me at all. I can get closer to them. Đen trắng thế này là ấy mà. Đen trắng này là ấy là cái nó đang ở trong chuyện. Now, where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Ui, bà cho tôi vào bữa cơm nguội này. Đây rồi, mẹ. Đây đúng không? Đây đúng không? Cây đũa này đúng không anh em? I've never felt such power. Cây đũa này dẹp đông dẹp tây.
to vãi cứt này kìa. Ui. Dập phát số 800 ạ. là gần bằng vậy chiêu đặc biệt của tôi luôn đấy. Rồi, khó phải đánh rồi. Hồi phép vậy, hồi phép nhanh nó chịu được. Dập xuống một phát 1.200 kìa. Ui. Ném vào tường có thứ vậy 2.000 nữa. Vãi cút kiểu gì. Nó mạnh nếu chịu được. Đũa mạnh lắm anh em ạ. Chết rồi. Tự nhiên mẹ 9.000 nữa, phải cướp.
Giờ đánh nhau một thân chết rồi. Hai con á. Đỡ được sao vẫn bay nhỉ? Vui dậy sao cơ? Hai con bay rồi. Lên chưa? Chắc là mất thật rồi. Lắm phép thật đấy. Simple stone. This must be for me. Hòn đá. Kim cương à? Rồi ôi, bệ kim cương sao như vậy? Chơi đồ rồi. You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. Oh, poor Neve. Gone so young. Like there's always honor her, man. We won't be the same without her. Ui, thằng chết ở trên kìa. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. À đủ, cái gì vậy?
But there's no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Ký hiệu trường cũ bị thành màu rồi. Khóc à? Hay nhỉ, cái kiểu màu như này hay nhỉ, anh em phải đi đây. Rất ảo ma đấy. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like mấy cái cảm xúc hắc ám được con này nó cất vào trong một It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. Xong rồi nó nói với bọn biểu tinh. I think we can bảo sao mà bọn đấy. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Only imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. Ui, lấy cả đau đớn của con này. Ui, ăn luôn à? Ui, mẹ con này chơi bẹ đồ rồi. Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. Con này nó bị tha hóa. Nó bị tha hóa vì nó ăn hết tất cả những cái tiêu cực của mọi người ạ. Vãi. Ôi giời ơi. Rồi, giờ chúng ta đã hiểu là tại mấy cái cục kia từ đâu mà ra rồi. Mấy cái cội nguồn sức mạnh đen tối từ đâu mà ra rồi. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more,
She said that she found a magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragbor. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Quá nhiều sự kinh khủng. Bí mật quá ghê gớm ấy em ạ. Bây giờ hình như là còn 4 cái nhiệm vụ nữa mới end à? Không giòn tí nào. Dã man luôn. I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Trong bóng núi. Tìm kiếm mảnh ghép cuối cùng. Nghe vẻ như thằng này đã biết được cái mảnh ghép cuối cùng của cái ấy để cứu cho Anna ấy. Annie đi. Ui xa thế. Vãi nhái luôn đây kìa bạn. Quá nhiều cái sự kiện khét lẹt ở đây. Heads of lettuce, those mushrooms were. That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcrot as soon as you can. I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another memory. This time, she was unnerved by Isadora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. What the hell? These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete... They're showing me the memories in a particular order. Either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Hello. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you. Fine. I'll defer to your keeper friends, for now. But I don't like it. We don't have a choice.
Now, shall we see why Mà the trách trip to tôi là Gladys tại here? sao lại không hỏi ba Let's cái go, đứa thủ quickly, vệ kia before we're spotted. Cái ấy, cái vị trí Keep a close eye out. cái gì nhỉ? I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. I wonder why. Hỏi Raiding, I cái gì? imagine. Quên, This tại mountain sao needs to không hỏi safeguard ba local đứa thủ hamlet vệ kia valuables. những But it's người been thủ vệ abandoned kia ever since về Ranrock took tình hold of trạng the của An coast. và cách chữa trị ấy, các bạn. Nó trách tôi. Nó bảo là hay là do là tôi không đủ thân với An. Nghĩa là tôi kiểu người lạ là tôi không quan tâm đến cái đứa đấy, đứa em của nó. Gì đấy? What? Đứa heo? Ủa? Heo nào? Ủa? Cái này kiểu gì? Nó đi lên các điểm chuyển đổi là sao? Không hiểu. What? Cái gì ở đây à? What? Cái mẹ gì ấy? Đi kiểu gì? Mày nó không cho tôi dùng chổi anh em ạ. À, thử Revelio rồi mà. Revelio. Không có cái gì cả. What? Là sao vậy? Hay phải đi đường này? Người ta dùng chủ nó bắt tôi đi lên Feels kiểu like I've này. been at this for hours. Ok, I've never seen a sword like it. Who is it? Hai cháu, ba cháu, bốn cháu. Quá đơn giản luôn. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Revelio. Ủa? What? Nó bị chặn á? Ủa? Thế mẹ nào nhỉ? Ở đâu? Bên này đi không? Yours overhead? Some consider it that. Everyone does. I know that. All right. I'm making small talk. I'm not gonna trek up this mountain in silence. What the hell?
Thật luôn. Em hiểu kiểu gì. Khả năng là nó sẽ có một cái gì đấy để mở được cái này em ạ. Ôi, cứ chạy tiếp quét rồi đã. Let's go. Wait, we should have some sort of plan. I'm through planning. Silent as a grave. Okay. Up for a bit of dying, are we? Đồng phết đấy. Nothing over here. Ba con đứng cạnh nhau luôn ạ. Cho một cháu đi đã. Rồi, hai cháu kia không biết. Cháu kia trèo lên kiểu gì kìa. Oi, pass that fire whiskey over here. You have to learn to share. Why is a grapple and you are? Rồi, giờ nó để ý đến đấy vậy. Thịt nó luôn. Thịt nó luôn. Ui, such arrogance. Nó gọi thêm người kìa. How long for a bacon and mushroom stew? Who's there? Ôi, đồ gọi bọn kia quay lại. Một thằng một thôi. Cứ cho từ từ các bạn bay dần cho các bạn đái ra máu. Patrolling this area is a waste of my time. Ôi, thế thì đỡ làm thao được. Such arrogance. Bong. Bay màu ngay. What were you thinking? I was thinking about dead goblins. You could have got us killed. But I didn't.
Looks like Ranrock's loyalists were heading further up the path. Let's keep going. Sao thằng kia như kiểu là nó bị nhiễm mấy cái tính xấu, tính quỷ quái ấy. Mà sao bọn nó đối thoại với nhau như vậy? Gì vậy? Mình trèo lên trên thì sao? Revelio. Rồi, thế đi hiểu. Ấn cái này thật nhanh, thật mạnh cho nó xoay ra bên kia. Trèo lên trên đấy rồi bỏ ra. Ui, đồ vàng ngay. Thế chứ. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. Did you hear that goblin? Ridiculous notions of ownership. Đu. You will regret All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Vậy những người trung thành với Ranrock phải chịu chung số phận. Vậy thằng này nghe vẻ như nó cay bọn dụ Goblin lắm rồi. Ui ấy kìa, đồ vàng. Xóa bớt mấy cái đồ đi đã, không đỡ nó báo là full thì chết. Đồ vàng đưa ra đây. Ôi. agree. Only good wizards are dead wizard. Ranrock's got that right, and I'll be most keen to help him achieve his goals in that regard. Mấy thằng đồng chết đấy. Seems quiet. Too quiet if you ask me. Xử cùng lúc hai thằng này luôn đi. Hello. Đấy, nhanh tay ấn phát đôi luôn. Thằng này cũng đi theo chúng nó luôn đi. Ready to fight.
Bay màu gai, đỡ làm sao được. Chỗ này là có hàng. Ô, chỗ kia còn An intruder! Đấy, để dùng cái chiêu này xử được nó ngay. Sebastian, wait. Wait? For what? Why are you suddenly so cautious? Listen to me. I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lodgok said... Sắp xong đến nơi rồi chứ mà... Your goblin friend. Stop it, that's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing, to find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lodgok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our work cut out for us. We need to work together if we're going to find the final piece to the triptych. Agreed. Rồi. Thôi chắc là khả năng là hôm nay chúng ta sẽ dừng ở đây thôi. Để mai chúng ta sẽ đi một mạch. Chiều mai đấy. Chiều mai con này chắc chắn phải end. Con này chiều mai chúng ta phải cho end thôi, để tuần sau còn cho nhiều game nữa mà. Thế thôi. Chắc hôm nay dừng đây thôi. Bây giờ đi cũng rất là lấp lửng. Chúng ta cũng không thể đi được nhiều mà cũng không thể kiểu chơi nó không được thoải mái ấy. Chắc là dừng ở đây thôi anh em ạ. Để mai chúng ta sẽ tiếp tục. Mai chúng ta sẽ tiếp tục đấm mồm bọn này. Mai chúng ta sẽ tiếp tục và cho nó xong luôn. Con này còn có vài nhiệm vụ nữa rồi nó xong rồi anh em ạ. Rồi. Thế thôi, hôm nay chúng ta dừng đây thôi. Thank you anh em đã theo dõi livestream hôm nay. Hẹn gặp lại anh em vào buổi tối với Liên minh huyền thoại nhé. Hy vọng là hôm nay tôi sẽ hành được anh em như mọi khi. Bye bye anh em nhé.